Liên quan đến cuộc xung đột và đối đầu giữa Nga và phương Tây, Bộ Ngoại giao Nga mới đây thông báo họ đã tiến hành trừng phạt hàng trăm quan chức và công dân Mỹ. Trong khi đó, lo sợ các cuộc tấn công từ Belarus có thể lặp lại, Ukraine đang tăng tốc xây tường biên giới với quốc gia này. Liên quan đến cuộc bầu cử giữa kỳ tại Mỹ, lần đầu tiên có số lượng cựu chiến binh trúng cử vào Quốc hội cao kỷ lục. Những vấn đề đáng chú ý khác trên toàn cầu. G20 sẽ lên án việc đe dọa sử dụng vũ khí hạt nhân. Lãnh đạo Mỹ Ai Cập hội đàm tìm cách tăng cường quan hệ. Anh muốn tăng tốc đàm phán FTA với Ấn Độ. Twitter khôi phục lại nhãn xác minh tài khoản. Các nền kinh tế lớn cam kết tăng tốc chuyển đổi năng lượng xanh. Rừng Amazon ở Brazil bị phá với diện tích kỷ lục trong tháng 10. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Xin chào quý vị, chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Bộ Ngoại giao Nga mới đây cho biết họ đã tiến hành trừng phạt 200 công dân Mỹ, trong đó phần lớn là quan chức. Một số người nổi tiếng trong danh sách trừng phạt có cả em gái và hai em trai của Tổng thống Joe Biden. Thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre cũng nằm trong danh sách. Những người này sẽ không được nhập cảnh vào Nga. Tài sản ở Nga nếu có cũng sẽ bị đóng băng. Hiện phía Mỹ chưa đưa ra phản ứng trước động thái này của Nga. Theo các chuyên gia, lệnh trừng phạt trên chỉ mang tính biểu tượng, do những người này không ai có nhu cầu đến Nga, cũng như không có ai có tài sản ở Nga. Do vậy, chưa rõ mục đích của Nga khi áp dụng các lệnh trừng phạt này là gì. Có thể đây là sự đáp trả các lệnh trừng phạt trước đó của Mỹ khi cấm hàng trăm công dân Nga nhập cảnh, cũng như tài sản của họ ở Mỹ đã bị phong tỏa. Ukraine hôm thứ Sáu ngày 11 tháng 11 cho biết họ đang xây dựng một bức tường bê tông cốt thép và các công sự khác ở biên giới với Belarus, một đồng minh thân cận mà Nga sử dụng lãnh thổ làm nơi bắt đầu tấn công Ukraine vào ngày 24 tháng 2. Cố vấn Tổng thống Ukraine, ông Kyrylo Tymoshenko, nói một bức tường rào kẽm gai dài 3 km đã được dựng lên ở khu vực Volyn, biên giới với Belarus, nơi mà Kiev vẫn xem là một mối đe dọa. Có khả năng một cuộc tấn công mới được bắt đầu từ hướng đó. Ngoài ra, gần biên giới còn có các bao cát và rãnh nước. Bên cạnh đó cũng có các công trình phòng thủ khác mà ông Tymoshenko không cung cấp thêm chi tiết. Ông cho biết thêm, công việc xây tường khác cũng đang được tiến hành ở vùng Rivne và Zhytomyr giáp với Belarus. Ông đã công bố những bức ảnh chụp các nhân viên an ninh đang giăng hàng rào thép gai bên cạnh bức tường cao hơn 2 mét. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine nói với Reuters hôm 10 tháng 11 rằng vẫn còn mối đe dọa từ Belarus, nhưng các lực lượng tại đó đang ở thế bị động. Được biết, biên giới của Ukraine với Belarus dài hơn 1.000 km. Các nhà lãnh đạo của 20 nền kinh tế lớn nhất thế giới vào tuần tới sẽ lên án việc sử dụng hoặc bất kỳ đe dọa sử dụng vũ khí hạt nhân nào. Bản dự thảo ban đầu của một tuyên bố ở hội nghị G20 được báo chí chia sẻ có nội dung như vậy. Các nhà lãnh đạo G20 sẽ nhóm họp tại Indonesia vào ngày 15 và 16 tháng 11. Việc ngăn tấn công Ukraine sẽ là trọng điểm của chương trình nghị sự. Trong bản dự thảo có đoạn, nhiều quốc gia muốn hai bên có những động thái tích cực để dừng lại cuộc chiến, nhưng việc leo thang căng thẳng như đe dọa sử dụng vũ khí hạt nhân là không thể chấp nhận được. Lo ngại về khả năng sử dụng hạt nhân trong cuộc chiến đã tăng lên sau hai bài phát biểu gần đây của Tổng thống Putin. Trong đó, ông cho biết sẽ sử dụng những vũ khí như vậy để bảo vệ lãnh thổ Nga nếu cần. Dự thảo cũng cho biết, nhiều thành viên G20 phàn nàn cuộc chiến ở Ukraine đang kìm hãm tăng trưởng toàn cầu, thúc đẩy lạm phát, làm đứt gãy chuỗi cung ứng, gây đe dọa an ninh lương thực và tạo ra các khủng hoảng tài chính. Nga, nhà cung cấp khí đốt lớn nhất của Liên minh châu Âu, đã tấn công Ukraine vào tháng 2, từ đó đã dần ngừng cung cấp, tiến tới ngưng gần như toàn bộ việc cung cấp khí đốt cho châu Âu, cộng với các lệnh cấm vận Nga của phương Tây, khiến giá năng lượng tăng vọt. Chiến tranh cũng làm gián đoạn hoạt động xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine và Nga, khiến giá lương thực trên thế giới tăng cao. Lạm phát tăng mạnh đã buộc các ngân hàng trung ương phải tăng lãi suất, làm suy giảm niềm tin và tăng trưởng kinh tế trên toàn cầu. Dự thảo còn nói rằng chỉ có cam kết lâu dài để duy trì trật tự quốc tế dựa trên luật lệ và hệ thống đa phương mới có thể bảo vệ hòa bình và ổn định. Khi đề cập đến chiến dịch của Nga nhằm vào nhà máy điện và nguồn cung cấp nước ở các thành phố của Ukraine, dự thảo nói việc tuân thủ luật nhân đạo quốc tế, bao gồm bảo vệ dân thường và cơ sở hạ tầng dân sự trong các cuộc xung đột vũ trang là rất quan trọng. Nhà Trắng mới đây cho biết
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã nêu vấn đề nhân quyền trong cuộc họp hôm thứ Sáu ngày 11 tháng 11 với người đồng cấp Ai Cập là tướng Abdel Fattah al-Sisi bên lề hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP27. Thông báo của Nhà Trắng có đoạn, Tổng thống đã nâng cao tầm quan trọng của nhân quyền và tôn trọng các quyền tự do cơ bản. Hai lãnh đạo Biden và Sisi đã tái khẳng định cam kết của họ trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng biến đổi khí hậu, cũng như thảo luận về một loạt các vấn đề, bao gồm cuộc xung đột ở Ukraine và an ninh lương thực. Ngoài ra, trong cuộc gặp, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden và người đồng cấp Ai Cập cũng nhấn mạnh cam kết chung với việc duy trì quan hệ đối tác chiến lược Hoa Kỳ-Ai Cập. Tổng thống Biden bày tỏ sự đoàn kết của Hoa Kỳ với Ai Cập khi đối mặt với những thách thức kinh tế và an ninh lương thực toàn cầu do hậu quả của cuộc xung đột ở Ukraine gây ra, cũng như ủng hộ chủ quyền về nguồn nước của Ai Cập. Ông Biden ám chỉ đến tranh chấp song phương trong khu vực giữa Ai Cập và Ethiopia liên quan đến một con đập mà Ethiopia có thể cắt giảm phần nước sông Nile chảy vào lãnh thổ Ai Cập, gây nguy hại cho ngành nông nghiệp và cuộc sống của hàng triệu người dân nước này. Chuyến thăm là lần đầu tiên của ông Biden đến Ai Cập kể từ khi nhậm chức vào tháng 1 năm 2021. Sau hội nghị thượng đỉnh COP27, ông Biden sẽ đến Phnom Penh, Campuchia từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 11 để tham gia hội nghị cấp cao Mỹ-ASEAN thường niên và hội nghị cấp cao Đông Á. Mới đây, Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi cũng đã thảo luận với Tổng thống El-Sisi về cuộc xung đột Nga-Ukraine và vấn đề đập nước do Ethiopia kiểm soát, nhưng không đạt được thỏa thuận nào. Tại cuộc bầu cử giữa kỳ năm nay, có 196 cựu chiến binh đăng ký chạy đua và ít nhất 81 người đã giành chiến thắng tới nay. Đây là con số hết sức ấn tượng, đánh dấu lần đầu tiên có số lượng người từng phục vụ trong quân đội Mỹ tại cuộc chiến tranh được bầu vào nghị viện nhiều như vậy. Cộng thêm 12 thượng nghị sĩ đương nhiệm là cựu chiến binh và 2 ứng viên chạy đua ở New York đều là cựu chiến binh, nghĩa là Quốc hội khóa mới sẽ có ít nhất 94 thành viên từng là quân nhân phục vụ trong chiến tranh. Ấn tượng hơn, con số 94 có thể tăng lên gần 100, tức 20% tổng số thành viên Quốc hội, vì một số cuộc đua chưa có kết quả. Lần gần nhất có nhiều chiến thắng cho các cựu chiến binh ngang ngang như vậy xảy ra vào năm 2012, khi 84 người giành được ghế. Được biết, số lượng cựu chiến binh trong Quốc hội Mỹ tăng cao nhất trong thập niên 1950-1960, với rất nhiều người từng tham gia 2 cuộc chiến tranh thế giới trước đó, nhưng rồi bắt đầu giảm từ từ. Theo Trung tâm Nghiên cứu Pew, kỳ bầu cử này đã chứng kiến sự gia tăng lớn các cựu chiến binh từ cuộc chiến những năm 1990 và sau vụ tấn công ngày 11 tháng 9. Điều này cũng cho thấy cử tri dường như xem trọng những người từng trải qua nghĩa vụ quân sự hơn người bình thường. Trong cuộc đua năm nay, có những nơi 2 cựu chiến binh đại diện cho 2 đảng đấu với nhau. Thượng nghị sĩ đương nhiệm Todd Young thuộc Đảng Cộng hòa ở bang Indiana, một sinh viên tốt nghiệp Học viện Hải quân, từng phục vụ trong lực lượng thủy quân lục chiến, đã đánh bại ông Thomas McDermott Jr., người từng phục vụ trong hải quân trên một tàu ngầm hạt nhân trong 6 năm. Các chiến thắng nổi tiếng khác bao gồm hạ nghị sĩ Đảng Cộng hòa Ryan Zinke, một cựu thành viên biệt đội đặc nhiệm SEAL của Hải quân. Một cựu thành viên SEAL khác là ông Derek Van Orden, dân biểu Đảng Cộng hòa, đã giành được một ghế đại diện cho bang Wisconsin. Tại Florida, hạ nghị sĩ Cộng hòa Anna Paulina Luna, một cựu binh thuộc lực lượng không quân, đã chiến thắng cựu quan chức Bộ Quốc phòng thuộc Đảng Dân chủ Eric Lynn. Các cuộc tranh tài có sự tham gia của cựu chiến binh vẫn chưa có kết quả cuối cùng, bao gồm cuộc chiến giành ghế ở Thượng viện Hoa Kỳ đại diện cho bang Arizona giữa cựu phi hành gia và phi công hải quân thượng nghị sĩ Mark Kelly của Đảng Dân chủ đối với ông Blake Master, một nhà đầu tư mạo hiểm. Tại khu vực bầu cử số 22 của New York, ông Brandon Williams của Đảng Cộng hòa, trước đây từng làm việc trong hải quân, hy vọng sẽ đánh bại thành viên Đảng Dân chủ Francis Connolly, một cựu sinh viên tốt nghiệp Học viện Hải quân Hoa Kỳ và từng chiến đấu ở Iraq. Các cựu chiến binh đại diện cho Đảng Cộng hòa nhiều hơn Dân chủ trong đợt bầu cử này. Trong số ít nhất 93 cựu chiến binh được phục vụ tại Quốc hội vào năm tới, 70 người là thành viên Đảng Cộng hòa, 23 người Đảng Dân chủ, tỷ lệ 3-1. Các quan chức Anh nhiều khả năng sẽ thăm Ấn Độ vào tháng 12, với mục đích kết thúc các cuộc đàm phán về Hiệp định Thương mại Tự do FTA giữa hai nước trong 4 tháng tới. Hai nguồn tin chính phủ Ấn Độ mới đây cho biết như vậy, sau khi hai quốc gia bỏ lỡ mốc thời gian kết thúc đàm phán đặt ra ban đầu. Một thỏa thuận thương mại tự do giữa Ấn Độ và Anh nhằm tăng gấp đôi thương mại song phương vào năm 2030 đã không thể hoàn thành vào cuối tháng 10 năm nay như mục tiêu trước đó. Bộ thương mại Ấn Độ và Anh sẽ sớm hoàn tất nếu các cuộc đàm phán được nối lại vào tháng tới bằng những cuộc trao đổi ở cấp bộ trưởng hoặc thư ký. Một quan chức giấu tên của Ấn Độ nói sẽ mất 3 đến 4 tháng đàm phán để hoàn thành thỏa thuận này, ước lượng dựa trên sự hiểu biết rộng rãi về các vấn đề như di chuyển và thị thực ngắn hạn để các phái đoàn hai nước đi qua lại. Quan chức giấu tên thứ hai cũng xác nhận rằng
hai nước đang hướng tới việc hoàn tất FTA vào cuối tháng 3 năm 2023. Sau khi bỏ lỡ thời hạn ban đầu, các nước vẫn chưa quyết định một ngày mới để kết thúc đàm phán. Quan chức thứ nhất cho biết, gần 14 trong số 26 chương trình của thỏa thuận thương mại đã được hoàn tất và phái đoàn đến thăm Ấn Độ sẽ hướng tới việc thống nhất các nội dung của những chương trình còn lại. Đầu tháng này, thị trưởng thành phố West Midlands là ông Andy Street, một thành viên của đảng bảo thủ cầm quyền ở Anh cho rằng Ấn Độ nên ưu tiên giảm thuế đối với hàng hóa sản xuất nhập từ Anh nhằm mang lại lợi ích cho các lĩnh vực như công nghiệp ô tô. Tháng trước, tân Thủ tướng Anh Rishi Sunak, lãnh đạo gốc Ấn Độ đầu tiên của Vương quốc Anh, đã bày tỏ hy vọng hoàn tất thỏa thuận thương mại trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Ấn Độ Narendra Modi. Mạng xã hội Twitter của tỷ phú Elon Musk vào thứ Sáu ngày 11 tháng 11 đã khôi phục lại nhãn chính thức cho một số tài khoản, chỉ vài ngày sau khi loại bỏ nó, trong khi một số người dùng báo cáo chức năng tùy chọn đăng ký mới cho dấu tích xanh đã biến mất. Động thái trên diễn ra sau sự gia tăng các tài khoản giả mạo trên nền tảng này, khi ông chủ mới Elon Musk cho phép người dùng trả 8 đô la Mỹ cho dấu tích màu xanh trước đây, dành cho các tài khoản được xác minh của những người nổi tiếng như chính trị gia, diễn viên, ca sĩ và các đối tượng khác. Các tài khoản giả mạo của một số thương hiệu lớn đã xuất hiện, bao gồm luôn Tesla và SpaceX của tỷ phú Musk, cũng như Roblox, Nestle và Lockheed Martin. Trong thông báo của Twitter có đoạn, để chống lại việc mạo danh, chúng tôi đã thêm nhãn chính thức vào một số tài khoản. Ông Musk cho biết, người dùng Twitter tham gia vào hành vi mạo danh sẽ bị đình chỉ vĩnh viễn tài khoản mà không có cảnh báo. Một số tài khoản thương hiệu giả mạo các hãng lớn, bao gồm cả tài khoản của Nintendo và PP, đã bị đình chỉ. Đầu tuần này, ông Musk cũng hy vọng rằng mạng xã hội này sẽ có vị thế tốt vào năm 2023, bất chấp khả năng nền kinh tế khó khăn. Thông báo khôi phục nhãn của ông Musk đưa ra một ngày sau khi ông nêu khả năng Twitter có thể phá sản. Trong khi email đầu tiên gửi cho toàn bộ nhân viên công ty, ông Musk cảnh báo rằng Twitter sẽ không thể sống sót qua thời kỳ suy thoái kinh tế sắp tới nếu không tăng doanh thu để bù đắp khi quảng cáo giảm. Nhiều công ty bao gồm cả General Motors và United Airlines đã tạm dừng hoặc rút quảng cáo trên nền tảng Twitter sau khi đế chế được ông Musk tiếp quản. Đáp lại, tỷ phú Musk cho biết ông muốn biến Twitter thành một công cụ bảo vệ sự thật nên sẽ quyết liệt ngăn chặn các tài khoản giả mạo. Hoa Kỳ, Liên minh châu Âu và một số nền kinh tế lớn khác mới đây cho biết họ cam kết hành động để giải quyết cuộc khủng hoảng khí hậu và năng lượng, đồng thời khẳng định sự cần thiết phải đẩy nhanh quá trình chuyển đổi toàn cầu sang năng lượng sạch. Quan điểm trên được đưa ra tại hội nghị khí hậu COP27 đang diễn ra ở Ai Cập. Các chính phủ khác bao gồm Nhật Bản, Canada, Na Uy, Singapore và Vương quốc Anh cũng đưa ra quan điểm tương tự. Họ công nhận việc phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch khiến thế giới dễ bị tổn thương trước sự biến động của thị trường và các thách thức địa chính trị. Những nền kinh tế lớn này tái khẳng định lời kêu gọi hành động của mình trong khuôn khổ cam kết về khí methane và CO2 toàn cầu nhằm giảm phát thải khí methane do con người sản xuất ra, mục tiêu ít hơn 30% so với mức năm 2020 và năm 2030. Theo các chuyên gia, trong năm 2022, thế giới đối mặt với rất nhiều hình thái thời tiết cực đoan như hạn hán và lũ lụt. Đây là lời cảnh báo nghiêm khắc của thiên nhiên dành cho con người. Nếu tiếp tục tàn phá môi trường, thì hậu quả sẽ vô cùng tai hại. Cuộc sống của con người sẽ đối diện với nguy cơ bị diệt vong trong tương lai không xa. Dữ liệu của chính phủ Brazil mới đây cho thấy nạn chặt trộm và tàn phá ở rừng nhiệt đới Amazon đã đạt mức kỷ lục trong tháng 10, với tốc độ đang được đẩy nhanh khi nước này bước vào quá trình chuyển đổi sang một chính phủ thân thiện với môi trường hơn. Dữ liệu vệ tinh của chính phủ do cơ quan nghiên cứu không gian INPE thu thập cho thấy 903,86 km2 đã bị phá vào tháng trước, cao nhất từ năm 2015 và tăng 3,1% so với cùng kỳ năm ngoái. Tính chung từ tháng 1 đến tháng 10 năm nay, 9.494 km2 rừng đã bị phá, bằng diện tích gấp 12 lần thành phố New York và cũng là kỷ lục từ trước tới nay, vượt qua mức cao nhất trước đó được thiết lập vào năm 2019 là 12,7%. Tổng thống cánh tả sắp tới của Brazil là ông Lula da Silva đã hứa hẹn hạn chế nạn phá rừng ở Amazon bằng cách tăng cường thực thi pháp luật. Ông sẽ tiếp quản quyền lực vào ngày 1 tháng 1 từ Tổng thống đương nhiệm cực hữu Jair Bolsonaro, người đã lơ là bảo vệ rừng trong thời gian tại vị. Số liệu thống kê hàng năm được công bố vào năm ngoái cho thấy nạn phá rừng đã tăng lên mức cao nhất dưới thời ông Bolsonaro cầm quyền. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thời sự quốc tế của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.